Lời đầu tiên là xin được gửi lời chào đến toàn thể mọi người. Thì cũng giống như những video trước thì đợt này em review video này thì em bán một cái máy tính, mỗi con một đời nó khác nhau ha các bác ha. Thì con này nó là hiệu HK của Italia cũng là dòng Ventec, nguồn gốc nó là hàng đấu giá của Nhật. Tức là Nhật nó là một cái quốc gia mà nó rất thích đấu giá những cái mặt hàng đồ cổ mà đồ có giá trị sưu tầm cao á ha, thì nó hay tổ chức đấu giá đối dành cho những người mà yêu đồ cổ và có nhiều cái hoài niệm với đồ cổ. Còn đối với những người mà không hiểu nó rồi thì nó giống như là cái đồ bỏ đi vậy đó. Em thì lại rất thích chơi đồ cổ đó, các bác thấy cái như vậy, cho nên là em cứ vừa đấu giá vừa sưu tầm vừa bán. Bán cho những người cùng đam mê, ví dụ bác nào mà từng có kỷ niệm với nó thì hiểu sự giá trị của nó. Con này thì em nói lại là con này thì hiệu nó là hiệu HK, con này thì của Italia, nó đính cờ Ý trên đây luôn này ha, cờ này tờ Ý. Con này thì hàng nót, tức là hàng cổ nhưng mà nó mới tinh luôn, chưa qua sử dụng luôn ha. Giá 3,8 triệu. Về size nó là 33 x 35, tức là rộng 33 nè, khăn tay em là 22 nè ha. Đó, dài của nó thì là 38 gần 40, hộp nhựa ở đây luôn ha. Thì ngoại hình thì còn mới tinh lắm, âm thanh chuông đồ rất là thanh ha. Rất là thanh đó, chuông đánh rất là thanh luôn. Nói chung là bác nào mà có nhu cầu gọi là vừa là sưu tầm trang trí, hoặc là mua tặng, hoặc là để mình decor nhà cửa hoặc quán cà phê hoặc là phim trường rồi, hoặc là nói chung là theo có nhu cầu sở thích á, thì thích cái này thì chơi thôi ha. Còn bác nào mà đã không thích rồi thì thấy nó giống như là cái đồ cũ, đồ bỏ đi vậy đó, nhưng mà thật ra những cái giá trị con này nó rất là cao. Ngày xưa mình mua nó cũng phải tính bằng chỉ, bằng cây vàng đó, không phải là hồi đó mỗi cơ quan, mỗi sở ban ngành có một cái máy này thôi để xử lý văn bản, nó không phải đơn giản đâu ha. Chứ không phải như bây giờ cái máy tính là nhà nào cũng có, cá nhân nào cũng có, chứ hồi xưa mà cái máy đánh chữ này riêng phải là đơn vị lớn lắm mới có, chứ còn nếu mà tư nhân hoặc là cá thể là không phải là muốn sở hữu được là được đâu. Đó là cái giá trị sưu tầm của nó là như vậy. Rồi con này thì hàng em nhắc lại thì con này là hàng của Ý ha, hàng đó đây, giá 3,8 triệu. Đây em có ghi trên đây ha, bác nào có nhu cầu thì alo cho em. Hộp con này thì hộp nhựa rất là đẹp, đậy lại thì nó không giống cái vali thôi. Con này thì phải đậy xịt nó vô đã, để em đậy lại cho các bác dễ hình dung. Nó có cái gờ ở sau đây này, đậy lại sát giống như cái vali vậy ha, rất đẹp. Rồi bác nào có nhu cầu thì alo cho em nhé. Rồi xin chào mọi người. Xin chào tất cả mọi người, em là Nguyễn Thành Toàn, là chủ của kênh YouTube Nguyễn Thành Toàn. Xin được gửi lời chào đến tất cả mọi người đến với kênh YouTube Nguyễn Thành Toàn.